Rồi, được rồi. Rồi, chà sát cái đường này nè con. Cái đường ngay đây nè, chà sát xuống. Đúng rồi. Đúng chưa? Đúng rồi con. Như thế này đúng không? Rồi. Rồi, đúng rồi. Đúng chưa? Rồi sao nữa mẹ? Rồi gập cái kia lên con. Đúng rồi. Như thế này. Rồi, xếp lại con, xếp lại. Như thế này. Đúng rồi. Rồi. Chà đi con. Đúng rồi, con chà sát đi. Bẻ nó sát lại đây nè, đây nè, ngay cái góc này trên đây nè. Đây nè, con phải cái này với cái này sát chưa? Đấy, sát vô đây. Rồi. Rồi, chà sát lại. Đúng rồi. Giống như mấy ổ đồ. Đúng. Con phải chà sát chưa? Rồi. Buông tay này ra, buông tay này ra. Rồi gấp lại đi, rồi con gấp cái cánh kia lại nữa là xong. Đúng rồi. Ê, sao con gấp nhiều vậy à? Đây nè. Rồi. Vuốt ở trên đây, đây mẹ giúp cái này. Rồi vẽ cái góc này cho con nha. Rồi con chà xuống. Đúng rồi. Đúng này. Rồi lật lại. Rồi con bẻ cái góc đây vô, con lấy cái tay con chặn đây nè. Đây nè, lấy cái tay chặn đây. Đúng rồi. Rồi bẻ cái góc bên kia qua con. Như thế này đúng không? Đúng rồi. Rồi banh ra đây.